Trong bộn bề của cuộc sống hiện đại ngày nay, có quá nhiều áp lực, quá nhiều bon chen. Để thoát khỏi những căng thẳng của cuộc sống, nhiều người đã tìm đến bộ môn câu cá như một thú vui, một hình thức giải trí đầy tao nhã, như đi tìm lại khoảng lặng, sự bình yên sau những tháng ngày tấp nập ồn ào kia. Điều thiết yếu là sự kiên nhẫn và cái tĩnh của tâm. Câu cá rèn luyện cho người chơi sự kiên nhẫn và tập trung cao độ. Nếu như vội vã và hấp tấp sẽ chẳng thể nào thành công được với bộ môn này. Ở Moscow, nước Nga cũng vậy. Rất dễ dàng nhìn thấy người dân nơi đây mang những bộ cần câu, ngồi hàng giờ đồng hồ bên bờ sông, bờ hồ để câu cá. Câu cá ở nước Nga thì có nhiều trải nghiệm khác nhau, đó là câu vào mùa hè và vào mùa đông. Nhưng Thùy giờ mới được trải nghiệm thú vui này vào mùa hè nên sẽ chia sẻ tới các bạn trước nha. Còn mùa đông thì để Đào tính sau ạ. Cứ tới mùa hè lại thấy người dân Nga và cả người Việt tại Nga rủ nhau đi câu. Có người đi câu là để nghỉ ngơi tĩnh lặng tâm hồn sau tất cả thời gian mệt mỏi. Có người thì tới hồ câu chỉ để coi như là ngày nghỉ dưỡng. Nướng thịt như gia đình này, họ tới mà không cần câu, chỉ để ngắm nhìn mọi người câu, rồi nướng thịt, nhâm nhi rượu bên bờ hồ yên tĩnh. Hay cũng có những gia đình đưa con cái đi câu để học tập tính kiên nhẫn. Hay bên này là những gia đình đi câu chỉ như là một ngày nghỉ cuối tuần picnic. Rồi đây ạ, thêm một gia đình cũng đua đòi đi câu và đó là gia đình Thùy ạ. Trước tiên thì phải xin lỗi các cần thủ chính hiệu là Thùy sẽ dùng từ câu cá. Vì Thùy biết những người đam mê thú vui tao nhã câu cá thì họ sẽ dùng từ là đi câu, chứ không nói là câu cá. Vì với họ cá không phải là lý do. Còn với Thùy đòi chồng đi câu cá vì Thùy thèm cá tươi ấy các bạn ạ. Để chia sẻ thật với các bạn, cá ở Moscow thường là các loại cá đã qua chế biến đông lạnh, hun khói, ướp muối, có ít cá tươi sống lắm ạ. Chỉ có cá chép và cá tầm là còn sống. Cá mua ở siêu thị thì đôi khi Thùy còn bị mua trùng cá ươn nữa cơ. Vì Thùy không được sờ thử, họ để trong tủ kính ấy các bạn. Nên nhiều khi hên xui may rủi vì mua mà như là chỉ tay 5 ngón ấy. Còn cá ở chợ thì tươi hơn, nhưng cũng thường là cá đã qua ướp lạnh. Và mua cá thì phải tự về làm chứ không như ở Việt Nam là nhờ người bán cá làm giúp. Thỉnh thoảng có siêu thị mà Thùy nhờ thời điểm vắng khách ý, thì nhờ họ rồi thanh toán tiền làm giúp ý, thì họ sẽ làm. Cá này các bạn, cá ở đây thì thường là người ta cá đông lạnh như thế này ý, các bạn vào để trong cái tủ kính như thế này thì Thùy không có kiểm tra được ý. Có một số siêu thị vào cái thời điểm vắng khách ý, thì có thể nhờ họ làm giúp cá rồi trả tiền thanh toán ạ. Bây giờ mời các bạn cùng Thùy đi mua cá và nghe Thùy chia sẻ về cách ăn cá của người Nga nha. Đây này các bạn, bên đây thì có những cái loại cá sông khói như thế này rất là nổi tiếng ở Nga. Và họ sông khói một mẻ cá như thế này, họ phải sông tới 10 mấy tiếng đồng hồ ấy. Rồi tôi nghĩ là sông như thế này là để được lâu cho mùa đông ấy các bạn. Tại vì ở bên đây mà mùa đông thì rất là ít lương thực thực phẩm. Thế nên là bên Nga này thì người ta thường có những cái loại cá sông khói như thế này ạ. Còn bên đây là trứng cá hồi này các bạn. Ở Nga ấy, và những cái ngày lễ thì người Nga khi nào cũng lấy cái trứng cá như thế này người ta bỏ lên những cái miếng bánh mì gì ta, bánh mì sandwich, xong rồi người ta sẽ bỏ một lớp phô mai, một lớp bơ hay là phô mai gì cheese thì không biết tiếng Việt là gì ta, với là bỏ thêm loại cá như thế này, cá hồi như thế này trong những dịp lễ chẳng hạn như là Tết năm mới chẳng hạn. Có đủ loại cá sông khói luôn này các bạn. Từ những cá sông khói như thế này ý, thì người ta mua về và người ta ăn trực tiếp luôn chứ không phải nấu nữa. Và đây là những cái loại cá ướp này các bạn. Người Nga rất thích ăn cái loại cá ướp muối như thế này. Ở gia đình Thúy á, và những cái gia đình người Nga mà Thúy quen biết ấy, họ rất thích ăn cái loại cá như thế này. Và nếu mà người Việt mình kén ăn như Thúy thì không ăn được, tại vì nó béo lắm. Nó béo mà nó mềm. Còn nếu mà những ai mà ăn được ý, thì lại thấy nó rất là ngon. Đây có những người nghiện món cá này luôn ý các bạn. Cá ướp theo phong cách của người Nga. Còn bên đây là các loại cá khô này các bạn. Đây này.
mấy cái con cá khô như thế này này thì thấy người Việt Nam mình bán ý, xong rồi kêu là ngon, nhấm rượu rồi chấm với tương ớt đi ăn ngon. Tùy thì thấy nó cứng ngắc. Chồng thì cũng kêu là cứng ngắc. Nhưng mà cái loại cá như thế này này nó khô mà nó cứng lắm. Nhưng mà sao người Việt mình kêu là nhâm nhi với tương rồi nhắm rượu ấy thì lại rất là ngon. Đây các loại cá khô như thế này này. Còn ở bên đây thì bán mấy loại cá tươi. Cá tươi thì có cá hồi này các bạn. Đây mấy bạn cá hồi. Bên đây thì mấy bạn cá tầm. Cá tầm to chưa này. Và bên đây là cá chép. Cá chép ở bên Nga to lắm. To chưa này. Đấy. Ở bên Nga thì chỉ có mấy loại cá như thế này. Và tới mùa ấy thì có những cái loại rắc, là loại tôm đất ấy. Chứ còn đồ tươi sống như ở Việt Nam như là cá lóc, cá riêu hồng thì bên này không có. Thì qua đây thì mới biết những cái loại cá mà đóng hộp rồi làm sẵn như thế này. Các bạn, cá sông khói rồi cá ướp như thế này. Tại vì hồi xưa ở Việt Nam thì Thùy chỉ ăn cá tươi thôi. Sang bên đây thì phải ăn những cái loại cá như thế này. Tại vì mùa hè thì người ta câu cá rất nhiều đúng không? Nhưng mà về mùa đông ấy, thì người ta không có nhiều cá. Thế là người ta phải bảo quản như thế này để bảo quản được lâu ấy. Saya skukuruza. Sekarang мы будем кушать рыбу. Ôi tụi Thùy đã tới đây này cả nhà, trời ơi đẹp quá trời luôn. Nhìn thấy cái hồ ở phía trước không ạ? Cái hồ ở phía trước này sẽ là nơi tụi Thùy câu cá đây các bạn. Đây này cả nhà, tụi Thùy đã tới chỗ hồ câu cá rồi đây ạ. Tụi Thùy tới điểm câu cá rồi đấy các bạn. Và tại đây thì người ta cho thuê đầy đủ các loại phục vụ nhu cầu câu cá này các bạn. Bao gồm cả đồ để nướng cá, mồi câu. Rất là đầy đủ luôn ạ. Mấy cái lưới bắt cá này cả nhà. Lưới rồi cần câu Oziforent. Tôi giới thiệu một chút về khu câu cá này. Khu này thuộc khu Điền Trang Ostrov, là một khu vực có vị trí độc đáo gần Moscow nhất. Đến đây bạn không chỉ được dã từ sự hối hả nhộn nhịp của thành phố lớn, được tận hưởng bầu không khí trong lành, cảnh đẹp và kiến trúc Nga cổ kính, mà còn được hòa mình vào cuộc sống thực của một nông trại với cách sống thú vị của nó. Tuy nhiên, một đặc điểm quan trọng của Ostrov là vị trí của nó, nơi mang đậm hương vị lịch sử đặc biệt. Khu vực Điền Trang này nằm trên địa phận của làng cung điện Ostrov, hòn ngọc của vùng gần Moscow, nằm trên ngọn đồi cao bên bờ sông Moscow, chỉ cách đường vành đai Moscow là 5 km. Lần đầu tiên, làng Ostrov được nhắc đến trong bức tâm thư tâm linh của Ivan Kalita vào năm 1328. Kể coi, thì bây giờ con có thích đi câu cá không? Hả? Thích đi câu cá không? Hả? Ui dồi yeah. Mọi người nhìn này, ở phía xa xa ấy, người ta cũng đi câu cá rất là nhiều luôn đi cả nhà. Đây này, cứ câu cá ở đây xong rồi thuê những cái để làm đồ nướng mở tiệc như thế này.
Đây là lần đầu tiên tụi Thùy đi câu cá này các bạn. Ở đây thì người ta sẽ cho các bạn thuê những cái đồ nướng như thế này này. Tụi Thùy có đem theo nhưng mà người ta không cho đem vào, là các bạn bắt buộc phải thuê. Thuê ở đây là với cái giá là 600 rup, tức là khoảng 200.000 Việt Nam đồng. Đây nha các bạn, ở đây thì còn có cái chòi như thế này ạ. Cái chòi như thế này thì các bạn có bàn ghế, các bạn có thể nướng cá câu ở đây, xong rồi vào cái chòi này để ăn uống ở đây ạ. Bên này thì cũng có một gia đình đang câu cá này này các bạn. Xin chào cả nhà, hiện tại thì Thùy đang đi câu cá đây các bạn ơi. Dụ ông kêu là phải cẩn thận đừng có rớt cầm lên, tại vì có cái lưỡi câu ở đây rồi, và tụi Thùy đã mua cái cần câu này với giá là 3.500 rup, là khoảng 1.200.000 Việt Nam đồng. Tại vì nếu mà các bạn tới đây các bạn thuê thì mua cần câu sẽ có lợi hơn là các bạn thuê, tại vì thuê nó cũng tầm giá với là các bạn mua ấy. Bên đây tụi Thùy thuê cái này là 250 rup, tức là khoảng 80.000 này. Xong rồi tụi Thùy thuê cái để nướng đồ ăn, nướng cá ấy, là 600 rup, là khoảng 200.000. Tụi Thùy mua thêm cái vé để đi vào đây câu cá là 1.500 rup nữa, là 500.000. Và một số cái mồi câu linh tinh ấy thì khoảng 3.000 rup để đi vào đây, tức là khoảng hơn 1 triệu. Và ngoài ra ấy, thì khi mà các bạn câu cá được rồi thì các bạn sẽ phải thanh toán tiền dành cho những cái con cá mà các bạn câu được. Đây là một cái khu câu cá của thủ đô Moscow. Đây này các bạn, tụi Thùy đã mua cái bột này làm mồi câu đây. Và đây thì cũng không biết mấy cái này là cái gì luôn ý. Chắc là bỏ cám vào đây xong rồi câu bằng cái này. Đây là lần đầu tiên tụi Thùy đi câu cá thì nghĩ như vậy. Như vậy. Khóc hả mẹ. Tụi Thùy đi câu với em bé nhỏ như thế này nên là video của Thùy hôm nay sẽ không có quay được nhiều, tại vì ở đây có hồ nước ấy. Và nếu mà để em bé bò ở những cái khu vực như thế này thì Thùy làm một toàn thời gian thì sẽ phải để ý tới em bé, tại vì hồ nước ở đây cũng khá là nguy hiểm. Tụi Thùy tới điểm câu cá là khoảng 12 giờ trưa. Thùy cứ nghĩ bụng là câu cá dễ lắm thì còn chuẩn bị bánh tráng cuốn rau sống. Cứ nghĩ là ít nhất sẽ câu được một con cá, rồi còn thuê cả đồ nướng cá, vớt cá, nhưng tất cả đều vỡ mộng ấy các bạn. Ngồi câu 6 tiếng đồng hồ từ 12 giờ tới 6 giờ tối nhưng không được con nào cả. Tụi cá ở đây rất là khôn. Thì có nghe nói là cá mà câu ở hồ thì khó, vì tụi nó luôn được cho ăn no theo giờ. Ngày nào cũng có người câu nên tụi cá là biết và lẫn trốn. Chỉ may ra chúng những con nào ngu ngơ thì mới dính câu. Và thật là như thế các bạn. Thùy có để ý là chỉ có một nhóm câu được 2 con cá chép, còn lại thì không thấy ai câu được. Và chỉ có ở bên hồ bên cạnh thì câu được cá hồi, nhưng phải dùng lại cần và mồi câu khác nên tụi Thùy không được thử. Và câu cá một hồi nhắm chừng không được con nào vì chồng Thùy còn làm rối dây cước ấy, thì Thùy quyết định là đi mua đồ ăn ở nhà hàng cho nhanh. Trong khuôn viên này thì có đầy đủ nhà nghỉ, nhà hàng, quán ăn và cả chỗ chế biến cá cho khách câu được. Cá mà chế biến thì họ tính với giá là 2.000 rup một con, tức là khoảng 700.000 Việt Nam đồng một con. Ngoài ra Thùy còn bắt gặp được đám cưới. Họ tổ chức đám cưới ở sảnh gần hồ nước. Dịch vụ đón tiếp khách cũng chu đáo. Привет, привет! Приходите к нам в гости.
Khi mà tụi Thùy câu không được con nào ý, thì có một anh bạn người Nga qua hướng dẫn tụi Thùy câu, dùng mồi câu nhưng cũng không câu được con cá nào. Và sau đó thì có một bạn câu được 4 con, thì chị Tình xin chụp ảnh quay phim cá cho vui. Và anh đó có nói Thùy là nếu muốn thì có thể qua lấy. Thế là Thùy xách xâu qua xin cá. Akan Nazarbayev say Форель. Форель. да. Forest. Đi xin cá. Берите любое. Так, смотрите, так, вот эти языки. Và con cá hồi này thì được tính với giá là hơn 500 rúp, tức là khoảng 170.000 Việt Nam đồng. Вытрачили соль, перец и на сковородку. Прямо можно филе срезать. Как Anh ấy còn hướng dẫn tụi Thùy cách nấu cá ngon nhất mà giữ được vị của cá, đó là chỉ dùng muối và hạt tiêu để kho cá. Thùy thấy là ở Nga, họ nấu nướng ít gia vị hơn so với ở Việt Nam mình. Хоп, вперед, хоп. Mà qua đó thì Thùy thấy là những người đi câu cá rất là hòa đồng và thân thiện và sẵn sàng chia sẻ thành quả với những người câu cá khác. Thùy cũng không ngại ngùng mà rất hào hứng xin nhận, và nhờ đó thì cả một ngày đi câu cũng thêm vui vẻ và thú vị dù không câu được con cá nào. Nhưng chắc chắn một điều là tụi Thùy sẽ vẫn tiếp tục học câu cá và hy vọng một ngày nào đó tụi Thùy sẽ câu thành công. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn bình an, giữ tinh thần lạc quan để vượt qua đại dịch nhé. Что-то взял? Это черви. Возьмите и Для карпа. Конечно. боюсь.